dùng dịch ép vô cây và có đâu cần nữa không lợi. Bên kia thì do cái sáng không có lên trên bờ được, cho nên thì hôm nay kết hợp hai cái máy cuốc lại để dỡ cái cầu này cầm trụ luôn. Một cái là không đủ lực. Bây giờ hạ nó xuống đi, gỡ cái đó ra buộc cây này tiếp cây này nè. Không, nó lên luôn rồi. Lên luôn rồi đó. Gỡ ra tiếp nữa cây này luôn. Buộc cây kia bên đây luôn. Tính ra này cầm xuống có một khúc gì mà hít quá trời ha. Xịt khói luôn. Ra ngoài luôn, cho qua đây nè. Cho qua đây đi. Quá dữ rồi. Đứt cái chân luôn rồi thấy không? Đứt cái tê luôn rồi. Cho là kẻ đi, cho là kẻ đi. Rồi thôi nó cẩu lên lại. Cái này phải hai chiếc dở rồi nổ. Ở đây tới bợ cái cạp lên á.
Buộc dây đi, buộc dây dở lên đi mới được. Nhắm cao lên chút xíu bạn. Hình như ngay rồi đó. Ngay rồi đó, bây giờ xây trụ lại. Xây lại. Xây trụ lại. Đá chân vô. Ra nữa. Không ra đâu, được đó. Đó đây. Vô không? Vô lại hả? Vô lại thì ra được. Vô lại mà cái trụ nó không được đứng. Đá chân gì vô là ngay. Rồi lấy cầm đóng xuống. Rồi đóng xuống đi. Xuống đi. Con ra, đóng xuống ra. Đóng kéo ra, đóng kẻ ra. Vừa đóng xuống kẻ ra nè. Không, cứ đóng xuống bình thường để sao chứ á. Ngay rồi. Rồi xuống đi, xuống đi. Xuống đi, xuống đi. Xuống. Nó cười ha.
Anh đóng xuống đây, anh đẩy cái đầu ra chút xíu là được rồi. Rồi rồi rồi. Rồi cái đá đi chứ đó. Đó đó đó, cái đó im đó. Chuột rồi. Con phản nè. Xuống 3 cái vậy nữa được rồi. Yếu lắm đó. Xuống đó về. Còn xuống rồi, đóng hết xuống thôi à. Quá tốt rồi đó. Lỡ quất về cái nó cho nó xong luôn đây cho rồi.